trường dấu yêu. Ngôi trường em yêu dấu mang tên Phan Bội Châu, vị lãnh tụ yêu nước, chống Pháp những ngày đầu. Trường rộng và mát mẻ, dưới những hàng cây xanh là những hàng ghế đá mơ mộng và yên lành. Ngày ngày em đi học, dưới những tán lá xanh rì rào như nhắn nhủ, bạn ơi gắng học hành. Em yêu trường mến lớp, luôn kính trọng thầy cô, nhớ công ơn cha mẹ nên rèn luyện chuyên cần. Ôm truyền thống yêu nước của cụ Phan Bội Châu, em phải càng vững bước làm rạng rỡ đời sau.